Alo, chào Vinh, xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món giải khát cực kỳ ngon luôn. Dai dai mềm mềm, thơm phức cái mùi lá dứa, lạnh lạnh vậy nè, vừa mát vừa ngon mà lại giải khát nữa. Lọt hạt lựu đơn giản ngon miệng thì mời các bạn mình cùng xem luôn nha. Trước hết đó là mình làm cái phần hạt lựu ha. Bây giờ các bạn chuẩn bị một cái miếng giấy sạch lớn, mình sẽ lót ở bên dưới cái dĩa. Còn này là bột năng, các bạn thích ăn nhiều hay ít đó là tùy chứ không có cần phải chính xác đâu, mình cứ múc qua trước một cái. Rồi bây giờ các bạn sẽ thêm nước vô để khuấy cái hỗn hợp này, thì nó phải đặc thì nó mới nhanh khô, còn làm lỏng quá thì nó lâu khô vậy thôi chứ cũng không có gì khó. Khuấy lên cái rồi thấy nó lỏng quá thì các bạn cho thêm chút xíu bột năng nữa đi cho nó khô khô lại. Rồi mình sẽ lót cái hỗn hợp này qua cái miếng giấy lót ở trên cái dĩa, hoặc là các bạn lót lên trên cái rổ dày cũng được nữa. Rồi mình lót qua hết đi. Mình làm cái kiểu này là nhanh cấp tốc luôn. Làm kiểu này cũng có thể áp dụng các bạn làm hạt lựu để bán luôn nha. Phần này là mình cho một chút bột năng vô, rồi các bạn cũng thêm nước vô luôn. Mình khuấy cho nó tan ra trước một cái. Sẽ thêm màu thực phẩm vô nha, dùng là màu đỏ đi cho nó đậm. Khuấy đều xong rồi mình sẽ rưới trực tiếp vô cái lớp bột hồi nãy đó. Mình rưới đều vậy nè, cho nó lon lon ra vậy thì hạt lựu của mình nó mới đều đẹp, nó không có bị quá đậm. Rồi sẽ tán nó ra. Mình sẽ rắc thêm một lớp bột năng khô lên trên cái mặt vậy nè, để cho nó hút bớt cái lượng nước thừa. Rắc nhiều đi để cho nó thấm hết cái phần nước này thì cái hạt lựu của mình nhanh khô. Mình làm vậy nó sẽ có hai cái đầu luôn, một đầu trắng, một đầu thì nó màu đỏ đỏ thì nhìn nó giống cái hạt lựu thiệt hơn. Tán nó ra nha. Đây mình thấy nó sẽ hơi cứng vậy nè, tán thật là đều luôn. Các bạn có thể dùng miếng giấy mình thấm bớt cái lớp nước ở bên trên. Làm cách này là siêu nhanh luôn, không có cần phải phơi nắng, cũng không có cần phải đợi cho nó đặc lại đâu. Mình làm mình lấy cái miếng giấy mình thấm lớp nước, vậy là đã xong rồi đó. Rắc thêm một ít bột năng khô lên trên mặt để mình dễ cắt, cho nó đừng có bị bể đó. Cách làm hạt lựu siêu đơn giản, vài phút là các bạn đã có cái món hạt lựu ngon thưởng thức rồi. Bây giờ cắt nó ra, đừng có chờ cho nó đặc quá nha, nó đặc quá là một chút mình cắt nó dễ bể ra lắm á. Mình phải cắt khi nó còn hơi mềm dẻo dẻo vậy nè, thì mình cắt hạt lựu nó ít có bị nát, bột nó không có tan ra. Thích cái hạt lựu nhỏ hay là lớn thì cái bước này các bạn có thể cắt ra nha, mình chia sợi ra trước. Rồi mình phủ chút xíu bột năng khô, cái bắt đầu các bạn cắt ra nè. Mình nhấn xuống cho nó mạnh tay để nó không có bị bể ha. Cắt cho nó đều vậy nè. Hạt lựu này làm được rất là nhiều món luôn, kết hợp với chè bánh lọt cũng ngon, hoặc là các bạn làm chân trâu mình nấu trong chè nước cốt dừa cũng ngon luôn, chè đậu xanh cũng ngon, đậu đỏ hoặc là đậu đen đều kết hợp với cái hạt lựu này đều hấp dẫn. Đây các bạn thấy nó có hai đầu nè, đầu trắng và đầu đỏ, nhìn nó mới giống hạt lựu. Mình cắt xong hết rồi, bây giờ cho nó qua cái rây, sẽ lọc bớt cái phần bột thừa cho nó rớt xuống. Mình lọc những cái mà bột nó bị bể đó, cho nó lọt xuống thì nó mới đẹp. Cho nó qua hết bên nha. Làm kỹ chút ra hạt lựu của mình nhìn nó đẹp lắm. Còn những cái nát thì bỏ đi, đừng có tiếc nha. Bắt nước thật là sôi, mình sẽ rắc hạt lựu vô liền, cho nó rời ra vậy nè, nó không có bị dính chùm. Phải nhớ là nước sôi mình hãy cho vô, rồi khuấy đều lên. Hồi nãy trong lúc mà mình cho vô phải mình khuấy luôn, vừa cho mình vừa khuấy thì hạt lựu nó sẽ tròn đẹp hơn Bây giờ mình vẫn khuấy nhanh tay lên, để lửa vừa thôi cho nó chín đều. Nấu chút xíu là bắt đầu nó nổi lên trên, các bạn thấy hạt lựu nó trong lại vậy là nó chín rồi đó. Vớt ra cho nó qua cái thau nước. Mình rửa cái phần bột này lại, cũng như là giúp cái lớp mặt ở bên ngoài nó se hơn, nó sẽ dai hơn cái phần hạt lựu của mình. Nhìn hấp dẫn quá chừng luôn rửa với nước các bạn thấy nó trong veo ha, giống y hệt cái hạt lựu luôn.
Nhìn màu sắc cũng bắt mắt hấp dẫn nữa. Rửa lại một cái rồi mình vớt nó lên luôn nha, cho nó ráo nước, đừng có ngâm nó trong nước lâu quá, nó ngấm nước cũng không ngon. Hạt lựu hay là chân trâu làm đơn giản mà ăn cực kỳ ngon. Thả nó qua bên đây. Đây, hấp dẫn chưa? Mình làm có 1,5 chén bột năng thôi mà ra nhóc hạt lựu luôn. Bây giờ các bạn sẽ cho đường vô, mình trộn với đường để cho nó ngọt và cũng như là nó không có bị dính chùm lại đó. Trộn xong cái mình để đây đi để cho nó ngấm đường. Các bạn có thể ăn trong ngày cũng ngon, hoặc là mình để tủ lạnh á, mình ăn cũng ngon luôn. Nhưng mà để tủ lạnh qua ngày hôm sau nó sẽ hơi cứng lại một chút ha. Ăn trong ngày là ngon nhất. Rồi để qua một bên. Hạt lựu siêu đơn giản, dễ làm, kết hợp các món chè, hoặc là hôm nay mình sẽ làm ở trong cái chè bánh lọt. Hạt lựu dai dai sực sực nè, uống trà sữa cũng ngon luôn. Làm kiểu này rất là tiện. Hoặc là các bạn làm sẵn mình để vào tủ đông nha, khi nào ăn mình lấy ra mình luộc sơ cái là nó y như là hạt lựu mới làm vậy đó. Tiếp theo là mình có cái phần chè bánh lọt, mình có đây 100g bột năng, còn bên này là 50g bột gạo nha. Làm nhiêu đây thôi mà ra nhiều lắm. 1 muỗng cà phê rau câu dẻo 4g, mình dùng cái loại này. Thêm chút muối và đường thốt nốt để nấu cùng. Đường cát luôn. 500ml nước lá dứa. Nước lá dứa này là mình xay nhiều để tủ lạnh, còn các bạn mới xay thì khoảng 80g lá dứa già. Rồi sẽ cho lần lượt bột vô nè, 50g bột gạo, 100g bột năng, cho hết vô luôn. 4g rau câu dẻo để tạo độ dai giòn cho bánh lọt, mà mình ngâm ở trong nước lâu nó có bị tan, cũng không có cần đến nước vôi gì hết. 500ml nước lá dứa, nhưng mà mình cho vô từ từ để trộn bột cho bột nó nhanh tan, nó không có bị ốc trọc, chứ mình cho vô một lần á là bột nó khó tan lắm. Cái nước lá dứa này thường á các bạn xay á, mình lắng ở trong tủ lạnh đi, rồi cái mình chắc cái nước trong bỏ đi thì cái tinh chất ở bên dưới á, pha thêm nước mình dùng nó thơm mà cái màu nó lại đẹp, không có bị đắng nữa. Phần còn lại cũng cho vô hết luôn. Nước lá dứa hoàn toàn tươi luôn, không có dùng màu thực phẩm đâu nha. Khuấy đều xong thì mình thấy bột nó tan mịn ra rồi nè, để qua bên cho nó nghỉ một chút. Bây giờ đi đập cái phần đường thốt nốt. Nấu nước đường thì phải kết hợp đường thốt nốt để nó có cái màu đẹp và nó thơm, còn đường cát để tạo cái độ nhựa kết dính. Sẽ cho hết vào trong cái nồi để mình nấu nè, và thêm đường cát vô luôn nha. Các bạn thích ăn nhiều thì cho đường nhiều, thêm muối vô để có cái vị đậm đà. Nước thì cho vô ít ít thôi, nấu cho nó sệt sệt, đừng có cho nhiều nó lỏng. Khuấy đều để cho đường nó tan ra. Nước này nó sôi lên là đường nó nhanh tan lắm. Khi mà nó sôi lên đó, mình để lửa nhỏ, mình nấu thêm chút nữa nha, để cho nó sệt sệt lại. Khoảng 5 phút rồi tắt bếp để nguội. Quay qua bên đây thì bây giờ đi khuấy cái phần bột luôn. Mình để nãy giờ nó cũng nở rồi đó. Các bạn để ít nhất cũng 10 phút đi cho nó ngon ha. Thêm vào một chút dầu ăn cho nó bóng cái sợi lọt. Khi mình khuấy nó không có bị dính chảo nữa, và nó không có bị ốc trâu. Khuấy nhanh tay và nhớ để lửa thiệt là nhỏ luôn, nó không có bị ốc trâu nha. Chứ các bạn để lửa lớn quá là một chút nó sẽ sệt ốc trâu mà mình làm không có kịp á. Khuấy đều để cho bột nó chín. Vẫn khuấy tiếp tục với lửa nhỏ vừa vậy nè, thì chút xíu bắt đầu mình thấy bột nó kết lại thành một khối và nó dẻo mềm mịn lắm chứ không có cứng. Đây các bạn thấy không, bột rất là hấp dẫn ha. Nhớ là mình phải để thêm chút nó mới chín kỹ. Trong lúc nấu thì các bạn nhớ để lửa thật là nhỏ và đậy nắp đi để cho bột nó chín. Khi mà thấy bột nó chảy và cái màu nó đậm hơn lúc ban đầu là bánh của mình nó chín rồi đó. Ép ra cái bánh lọt nó sẽ dai ngon nha. Mình chuẩn bị nước đá lạnh trước một cái. Rồi ở đây mình dùng đây là cái khuôn ép lò xo. Cái khuôn này thì các bạn bấm vào góc trái video mình để link xem sản phẩm ha. Cho nó vô từ từ. Bánh lọt mà muốn ép ra ngon là nó phải nóng.
đừng có nguội. Thì mình ép ra nó gặp nước đá lạnh nó sẽ se lại, nó giòn dai. Còn các bạn để nó nguội quá là mình ép ra cái sợi lọt nó to lắm, nó bị dính chùm, nó không có được suông đó, nên là phải giữ ấm. Ép xuống một chút nó thấm cái nước đá lạnh, tự động nó sẽ rời các con lọt ra, nó không có bị dính lại đâu. Mình ép hết một lần đi, nhớ là nước phải nhiều nhiều một chút. Đây các bạn thấy hấp dẫn quá ha, màu xanh tự nhiên từ lá dứa già đó, nó thơm phức luôn. Mình xả cái nước đó bỏ rồi thêm nước đá mới vô nha, cho nó đừng có bị hôi bột. Chè bánh lọt đã sẵn sàng rồi. Mình dùng có 150g bột thôi mà nó ra bao nhiêu chè này các bạn, nhìn ngon quá ha. Các bạn làm nhiều thì ăn nhiều, còn nhà ăn ít ít thì làm ít thôi. Vậy là đã sẵn sàng rồi đó. Mình nấu thêm cái nước cốt dừa này, nấu nóng lên là được rồi. Còn cái phần hạt lựu này là mình ướp đường nãy giờ á. Rồi bây giờ chuẩn bị cái ly nha, cho từ từ các nguyên liệu vô. Nước cốt dừa phải đặc béo nó mới ngon nha. Mình ép ra hoặc là mình dắt tay cũng được, nhưng phải lấy cái nước cốt nhất cho nó béo, rồi cái nấu nóng nhẹ lên là được rồi. Đừng có nấu nóng sôi, nó sẽ bị bồng con. Khi cho vào chè bánh lọt nó sẽ bị tách rời á. Mình múc từ từ vô, đừng có cho nước. Thường thì các bạn trời nắng nóng gì nè, có một ly chè bánh lọt uống nó vừa mát mà nó vừa ngon nữa, ngon hơn cả các loại chè thông thường mà mình nấu với đậu luôn á. Làm hơi cực một chút xíu mà uống ngon, cho cả nhà thưởng thức. Mình làm ra bỏ thời gian ra chắc khoảng từ lúc khuấy bột cho đến lúc hoàn thành cũng khoảng 1 tiếng đồng hồ là đã có được 10 ly chè bánh lọt ngon thưởng thức á. Còn phần hạt lựu là nó dư luôn. Làm cái phần hạt lựu này hơi nhiều để dành để tủ đông, khi nào mình cần nấu chè mình lấy ra mình nấu cũng ngon, nó dai dai. Hoặc là pha trà sữa đó, chặt cho vô uống cũng ngon nữa. Vậy là đã hoàn thành xong ly chè bánh lọt nước cốt dừa hạt lựu thơm phức, ngon lành thanh mát, uống đến đâu là mát đến đó luôn. Thơm ngon dễ dàng. Còn thích cầu kỳ hơn nữa thì các bạn có thể nấu thêm đậu xanh chín mình cho vô uống cùng, hoặc là mix sắc sợi cho vô. Siêu đơn giản mà ngon. Thì mình chúc các bạn ai ai cũng có được cái món chè bánh lọt hạt lựu để đãi cả nhà nha. Vào cái ngày nắng nóng vậy nè, buổi trưa ha, các bạn làm sẵn đi, mình để nguyên trong ngày luôn, uống từ sáng cho đến chiều luôn, ngon lắm. Sợi lọt có thêm bột rau câu cho nên là nó dai dai mềm mềm. Các bạn ngâm ở trong nước lâu nó cũng không có bị bở. Và đến đây cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình nha. Nếu chưa đăng ký thì vui lòng đăng ký ủng hộ kênh Alo Trà Vinh và Alo Trà Vinh 2 của mình. Và mời các bạn bấm vào góc trái video xem sản phẩm mua ủng hộ mình ha. Xin chào tạm biệt, hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.